chuyện mà tôi bảo ấy thì đúng là cháu có nhận bố rồi, nhưng mà việc này thì có làm sao không ạ? Thì cái việc mà cháu với cả chồng cô ấy nhận nhau ấy thì cô cũng nghĩ là trước sau thì sẽ có lúc là sẽ nhận nhau thôi, thì cái đấy thì cô cũng không tham gia và cô cũng không ngăn cản gì cả. Nhưng mà vì cái chuyện mà kinh tế ấy, cháu ạ, thì bây giờ đấy cháu cũng biết rồi, khi cháu nhận bố thì cháu cũng biết là sức khỏe của ông cũng càng ngày càng già, càng ngày đi xuống, mà công việc làm ăn thì nó không thuận lợi như ngày xưa được nữa. Và bây giờ gia đình cô còn là 2 đứa em nữa, một đứa còn đang đi học 6-7 năm nữa thì mới ra trường cơ. Thì cái điều kiện kinh tế của cô cũng dồn hết cho em rồi, thì cô cũng muốn nói chuyện dứt khoát với cháu một lần nhé, là với cái việc mà cháu nhận bố ấy, thì cô không tham gia thì cô cũng đồng ý thôi, nhưng mà về cái kinh tế thì cô cũng muốn là nó dứt khoát. Thì cháu thì cũng là một người công an, có công ăn việc làm ấy, thì cô cũng nghĩ rằng là cháu cũng không tơ hào gì đến cái gia đình Tiền Long nhà cô đâu. Thế nhưng mà cô cũng muốn nói với cháu một lần để cho nó dứt khoát như vậy. Cái việc này ấy, thì cô cứ yên tâm đi. Lời nói của cháu từ xưa đến nay ấy, lúc nào thì cháu cũng giữ nguyên như thế. Hơn nữa cái việc cháu nhận lại bố ấy, thì cháu cũng chỉ mong muốn là để cho cả hai bên là yên tâm với nhau thôi. Chứ còn cái chuyện tài sản thì trước đây cháu có nói rồi đấy, cháu sẽ không lấy một đồng một cắc nào của gia đình mình cả. Còn cái vấn đề tài sản của mình sử dụng như nào thì sử dụng, cháu sẽ không động vào cái số tiền đấy của bố đâu. Hai cháu cũng chuẩn bị tổ chức đám cưới nữa. Cô cũng rất là vui, chúc mừng cho hai vợ chồng cháu nhé.
cân chỉ 2 cân hơn. Cậu ơi, nước em. Cho anh có non non không? Cân đi. Sao đấy? Vô đi. Đi này. Đúng không? Đúng rồi, ở bao bằng quá. Để cho nó thành cái Thấy lùi của lấy chỉ gà ba con Vâng, đây mà là cắt túi mà cắt túi này. nè. Đấy xả luôn. Máy vừa ở nhà về. Chỗ phòng chiêu ngâu bị mày chiều ngâu đọc. Lấy nhắn dù mình gì đó. Bỏ mai á. Bây giờ là nhìn ra đây thôi, bỏ mai. Cậu ơi, đấy chị ơi. Phải bày ra đúng không? Bày ra đâu. Đây thì bán rong. Nói là cắt tóc là làm. Gần 4 cân cho một quán được 4 cân không ạ?
nước mát. Không to mấy đâu, nó vừa vừa. Đây, tôi lấy chỗ này. Cong đấy. Xào lông gà. Mình cũng ôi cái mặt đỏ bà mặt ấy bẩn thế. Bây giờ mới nhìn đến mặt của Hiền bực thế. Đây, giật cái đấy mà. Cái quẩy cái ăn lên đâu, ngon không? Này hai đứa nó về muộn đấy nhỉ, mình đi làm về mệt quá tắm rồi mà nó vẫn chưa về. Nước trong cái quả nấu cơm nước đâu còn biết là mình chắc nó ở nhà không? Nào, con xem nó có ở nhà không? Cái này chắc có người ở nhà đấy. Chiếc ơi! Hằng ơi! Hằng ơi! Chiếc ơi! Hằng ơi! ai Ai gọi ở ngoài nhà cổng không? biết là ai nhỉ? Hằng ơi! Hằng ơi! Ai đây? Chào chị ạ, chị tìm ai đấy à? Anh ơi cho hỏi trước với Hằng có ở nhà không ạ? Hai cháu nó đi làm rồi. Chị vào nhà uống nước. Ngồi đem nước chị ạ. Dạ vâng, cảm ơn anh. Anh là thế nào với cháu Hằng từ trước ạ? Anh là bố của Hằng. Anh là bố của Hằng. Mời nước đi. Mấy lâu nay tôi cũng có xuống đây một đôi lần nhưng mà cũng chưa được thấy anh bao giờ. Thời gian vừa rồi chắc là anh cũng đi công tác xa nhà nhỉ? Vừa rồi thì tôi cũng có đi làm nên là tôi cũng vừa về nhà một thời gian gần đây thôi. Nên là cũng không gặp chị. Thế là anh đợt này về thì anh cũng tính là ở lại lâu hay là cũng một thời gian? Tôi đợt này tôi về hẳn rồi, về lại hẳn rồi. Chị là như thế nào mà với Hằng có quen biết nhau hay là anh em bà con như thế nào? Thực ra thì tôi cũng mới quen biết cháu Hằng dạo gần đây thôi. Tôi thì cũng không phải anh em gì với cháu Hằng cả. Tôi là vợ của anh Hiền. Nên là
cái sự kết nối giữa ông xã nhà tôi với cả trước thì là tôi cũng mới biết là cháu Hằng với cháu trước. Tức là đây là vợ ông Hiền đây hả? Tôi là của cháu Hiền. Thế chị là vợ của ông Hiền à? Rất là Tôi cũng nghe thấy có thích cũng có nói chuyện đến. Thế ông Hiền thì dạo này cũng hay thường xuyên xuống đây chơi. chắc là dạo này ông xã nhà tôi ông hay xuống đây thì chắc là hai đứa con cũng đã nhận nhau rồi, chắc nó cũng nhận ông rồi chứ nhỉ. Về tôi cũng thấy ông ấy nói sơ qua như vậy. Thì lúc đầu thì chị cũng nói là không nhận đâu, nhưng mà tôi cũng hộ nói vào. Nói chung là tình cảm cho con thì cũng không thể bỏ được, nên thì bao nhiêu thời gian thì trước nó cũng mới nhận cách đây một thời gian gần đây thôi. Thế bây giờ anh về đây lâu này thì anh cũng tính là trong tương lai thì sẽ làm cái công việc gì ở đây? Chắc là anh cũng đi làm xa lâu lắm rồi nhỉ? Anh đi lâu lắm rồi, về thì cũng có một chút thời gian ở nhà nhưng lại đi thôi. Đợt này về thì cũng đi ở nhà, cũng chủ yếu là về là lo chuyện cho hai đứa, cho nó đi đăng ký kết hôn lâu rồi nhưng mà chưa được đám cưới ấy. Thì tôi cũng muốn lo cho nó xong công việc này đi rồi tôi cũng đi làm ở gần, bây giờ tôi làm ở gần đây thôi, xây quanh làng này. Thì ngay sơ qua chồng tôi về cũng có nói chuyện ấy, thì hai cháu này thì nó cũng đăng ký kết hôn lâu rồi nhưng mà cũng chưa kịp tổ chức đám cưới ấy. Cũng được là hai bên gia đình nó đang muốn là chuẩn bị cho các cháu tổ chức đám cưới cho các cháu đúng không? Đúng rồi. Theo tôi thì cũng các cháu nó đăng ký kết hôn lâu rồi thì cũng phải tổ chức đám cưới cho chúng nó cho nó yên ổn lên công việc rồi vợ chồng con cái cho nó ổn định, nên thì mình người lớn thì mình đi làm ăn xa cho nó yên tâm. Đúng rồi. Cũng đang bàn bạc cả đôi bên thì bà vừa bấm cho ngày cưới rồi cuối năm là tổ chức cho hai cháu, bây giờ cũng đang chuẩn bị làm tổ chức thôi. Tôi đấy, hôm nay tôi cũng muốn nghe thấy chồng tôi nói như thế thì tôi cũng muốn đi xuống là để gặp cháu trước có một tí việc. Tôi cũng muốn nói chuyện với cháu một tí. Không biết là cháu đi đâu nhỉ anh nhỉ? Rồi cháu nó đi làm, còn cái hàng thì đi chợ, mà nghe nói là chị cũng lúc đầu cũng không chấp nhận những cái chuyện này đâu phải không? Vâng, thì ở hoàn cảnh ai thì cũng như tôi thôi. Nhưng mà ai mà có thể chấp nhận được là chồng mình có vợ với có con riêng như vậy hả anh? Tôi cũng mới đầu tôi cũng xúc động lắm, tôi cũng khó nói chuyện mà cũng khó có thể chấp nhận được. Nhưng mà qua thời gian vừa rồi thì tôi cũng biết là cái sự việc này thì cũng không thể nào mà trốn tránh được mãi. Nhưng mà nó cũng là sự thật rồi thì tôi cũng nói chung là tôi cũng chấp nhận là chồng tôi cũng có con riêng như vậy. Cái này nó cũng ngoài ý muốn của tôi. Bây giờ mà tôi có ngăn cấm hay đi chăng nữa thế nào thì nó cũng không được nữa rồi anh ạ. Trước thì năm nay nó cũng 20 mấy tuổi rồi. Cái đấy thì nó cũng là trước đây thôi, thì nói đi cũng nói lại, chả biết làm thế nào được thì tôi cũng đành chấp nhận chiều theo ý chồng tôi thôi. Tôi thì cũng thế, hoàn cảnh của chị cũng y như hoàn cảnh của tôi đấy. Bây giờ tôi cũng chấp nhận hết mọi chuyện thôi, để cái quá khứ thì cho nó qua đi, để mình chấp nhận cái tương lai để cho nó khỏe. Chứ mình cứ nhắc lại cái chuyện cũ để nó buồn lắm chị ạ. Ra là cái chuyện này cũng chẳng ai mong muốn cả. Ai mà muốn lại có gia đình mình lại có một hai người xen vào ấy anh. Nó cũng qua cái sự việc đấy là gia đình tôi cũng mất một thời gian là bị xáo trộn. Giữa vợ chồng tôi cũng có nhiều cái nó không đi được đến thống nhất ấy, nên là giờ cũng chẳng biết làm thế nào, cũng đành phải chấp nhận thôi. Mà tôi nghe cháu kể lại thì vừa rồi là có đợt chị hỏi thì tôi rất ngại, nhưng mà có phải là chị cũng có thuê người xuống đây hành hung ở dưới này phải không? Thế là cháu Hằng với cháu trước mình cũng có kể với anh về chuyện đó à? Còn cháu nó nói lại thì tôi nghĩ là bây giờ cái chuyện đấy thì
chắc chắn thì người phụ nữ nào thì cũng có cái chuyện đấy xảy ra. Vâng, thực ra là cái thời điểm đấy tôi cũng thể chấp nhận được cái hoàn cảnh như thế anh ạ. Tôi cũng thể chấp nhận là chồng tôi lại có một người con riêng như vậy. Mà ông chồng tôi nó lén lút tôi ấy. Để gặp chức xong là lại còn lấy tài sản để cho cháu chức, mà trước khi đó là ông cũng chưa thông qua tôi. Nhưng mà lúc đấy tôi cũng có những cái sự việc mà nó cũng ngoài cái tầm kiểm soát của tôi ấy. Nếu mà ai mà ở cương vị tôi ấy, thì chắc người ta cũng sẽ làm như vậy thôi. Nhưng mà sau quá trình mà gặp các cháu thì tôi cũng biết được hoàn cảnh của các cháu rồi, thấy chúng nó cũng hiền lành chịu khó ấy. Tôi cũng dần dần là cảm thông cho cái bản thân tôi là thôi là chồng tôi có một đứa con riêng như thế thì tôi cũng chấp nhận. Thì lúc mới đầu là tôi cũng không thể chấp nhận được anh ạ. Nếu mà anh hay là ai đó ở hoàn cảnh của tôi thì chắc cũng sẽ làm như vậy thôi. Còn tôi thì hoàn cảnh thì cũng giống y như chị ấy, nhưng mà đúng ra mà nói thì tôi lắm lúc được đấy thì người có hiền như bụt mà gặp những cái hoàn cảnh đấy thì tôi cũng chấp nhận thông cảm cho chị. Nhưng hoàn cảnh của tôi thì riêng tôi lại khác. Tôi lại lúc đầu thì bức xúc thật, nhưng mà rồi thì nó nguôi ngoai đi, mình nghĩ thì mà cũng lỗi tại mình thôi. Nói chung là gia đình mà một người đi làm ăn xa mà nó miền Việt không về ấy, thì nó cũng là một cái chuyện mình cũng không thể nào trách móc được ai cả, nên là tôi cũng dễ chấp nhận hơn chị. Thế là anh cũng có hoàn cảnh giống như chồng tôi anh cũng có con riêng à? Không, chuyện đấy thì không phải. Tôi lại đi làm ăn xa thì vợ tôi ở nhà là có con riêng cơ. Thế là vợ anh có con riêng à? Nó trái ngược cái chỗ của chị. Thế nên tôi bảo là ai gặp hoàn cảnh thì mới biết được, còn mình không gặp thì chẳng biết, nên tôi cũng biết được thì cũng sẽ nghĩ như đợt chị vừa rồi xuống đây hành hung nọ kia, tôi nghĩ bảo là đấy cũng do bức xúc như là chuyện gia đình thì mới thế thôi. Ra thì con người thì cũng không ai giống ai được cả anh ạ. Mỗi người mỗi hoàn cảnh gia đình. Có thể là đối với anh thì anh có thể chấp nhận bỏ qua được, nhưng đối với người khác hoặc là hay chính với bản thân tôi chẳng hạn, thì tôi không thể mà chấp nhận được ngay cái lúc đấy. Tôi cũng có những cái xử lý là nó cũng chưa được hài hòa, nên là cũng biết là mỗi người mỗi hoàn cảnh đấy. Anh thì có thể là chấp nhận bỏ qua cũng được. Không, mà tôi lại khác là cô, là lúc tôi phát hiện nên là tôi lại ở xa nhà quá. Nếu mà tôi ở gần chắc cũng tương tự như chị đấy. Tôi thì cái lúc mà tôi gặp chồng tôi ấy, tôi quen biết chồng tôi để đi đến hôn nhân thì tôi lại không biết chồng tôi đã có vợ và có con riêng. Từ đấy đến giờ mới phát hiện thôi rồi. Nên là tôi cũng không thể chấp nhận được anh ạ. Ví dụ như chồng tôi mà có nói với tôi từ trước ấy, thì cũng có thể là tôi đã biết một chút gì đấy, có thể tôi có thể bỏ qua được, nhưng mà cái này tôi cũng mới phát hiện thời gian gần đây thôi. Mới phát hiện thôi. Mà nói về cái chuyện này thì nói về quá khứ, đúng cái chuyện này là cũng còn nhiều chuyện để nói thôi. Còn tất cả mọi chuyện như gia đình chị thì tôi gặp ông Hiền là bạn tôi hồi nhỏ. Thế ạ? Vâng. Cũng có kể cho nhau nghe hết về gia đình hết rồi. Nhưng mà nói vào chị mới phát hiện thì tôi mới biết đây thôi. Thế là ông với cả ông Hiền nhà tôi là cùng lớn lên và cùng quen biết nhau từ ngày còn nhỏ ở đây rồi đúng không ạ? Đúng rồi. Thế chắc là cả bà Ngẩm thì ông cũng biết rồi đúng không? Nói ra cái chuyện này thì nó cũng rất là yếu. Vì là bộ ba người đấy phải không ạ? Ngày xưa là học cùng nhau thì lớn lên thì còn tôi với ông Hiền còn yêu cùng một bà Ngẩm nữa. Hôm nọ tôi bức xúc là bởi vì là ngày đấy thì tôi cứ nghĩ là mình bỏ đi thì để cho bà Ngẩm đến với ông Hiền được hạnh phúc ấy. Nhưng mà là tôi rút lui thì đâm ra là ông Hiền cũng nghĩ là còn nghi ngờ bà Ngẩm là tiếp mà còn không phải con của ông cơ. Ông Hiền xuống đây gặp nhau đầu tiên hôm ấy nóng nảy lên, hôm ấy còn suýt xảy ra đấy, tôi cứ ngực áo Hiền ở đấy, nhưng mà chưa làm gì thôi. Mình nghĩ cũng lại quay sang là tôi nghĩ lại là cái chuyện ngày xưa, chứ thực tế là ông Hiền ông nghi ngờ bậy bạ nên là ông mới
chắc mới đi xa mới gặp chị phải không? Cái lúc mà tôi gặp ông xã nhà tôi thì tôi cũng thì hay biết là ông cũng đã có vợ có con ở nhà ở quê. Nên là cái thời gian vừa rồi là tôi công ty của tôi là cũng gặp một số chuyện thì tôi cũng thấy là ông có nhiều cái vấn đề mà tôi mới để ý thì mới biết là ông đã gặp lại bà Ngẩm và gặp lại con. Thì ông cũng có đi thử ADN với chức ấy, cũng xác định là bố con ấy, về ông cũng có lén lút tôi là cũng lấy tiền của gia đình ấy nên mới cho chức. Thế là từ tôi mới bức xúc anh ạ. Thế thực ra là nếu mà ông ấy mà nói chuyện với tôi ấy về cái quá khứ của ông ấy thì biết đâu tôi lại cảm thông cho ông ấy, nhưng mà ông cứ giấu giếm tôi. Nên là thực ra để mà nói là một người phụ nữ mà để bỏ qua tất cả mọi chuyện ấy thì nó cũng khó anh ạ. Nhưng mà sau vòng đấy thời gian thì thôi tôi cũng chấp nhận. Chồng tôi cũng có một người con riêng như vậy. Ai thế muốn gia đình êm ấm thì nếu có chuyện gì giấu được thì cứ giấu. Thế là các anh này cứ nghĩ là cứ có chuyện là gì đấy là phải giấu vợ của mình đúng không? Nếu mà nói ra thì cũng chả được gì mà lại coi như là mất, đâm ra là mất hạnh phúc gia đình. Người ta nghĩ sợ những điều đó người ta không nói ra, nên là cái chuyện giờ lộ ra thì nó mới lại thành cái chuyện lớn. Còn nói từ đầu thì chắc chả có chuyện gì xảy ra đâu. Thời gian vừa rồi ông ông cũng cương quyết là bảo gặp lại trước xong là đòi đi ở với nó, là vợ chồng tôi cũng lục đục xô xát mất một thời gian. Tôi không có hỏi chứ nói là chị là có 2 người con gái phải không ạ? Vâng, tôi cũng có 2 cháu gái anh ạ. Một cháu lớn thì bây giờ đang quản lý công ty ở dưới thành phố thay cho nhà tôi. Nhà tôi thì bây giờ cũng bảo là tuổi già rồi thì ông muốn về quê ở cho nó mát mẻ, xong là không áp lực công việc ấy. Là công ty là đang cho cháu lớn quản lý. Còn cháu thứ hai thì cháu đang đi học đại học, được năm đầu tiên rồi. Nên là đấy, chồng tôi cứ nói bảo là 2 đứa con gái ấy, nên là chồng tôi biết tin là có một đứa con trai từ trước đấy thì chồng tôi cũng cương quyết là nhận lại cháu. Nên là cái Hiền ông coi như là xuống đây nhất biết là coi như là cũng nhờ vợ chồng tôi coi như là khuyên ngăn Chức để nó nhận cha. Cũng hôm bọn tôi khuyên được Chức ấy, tôi cũng nói cả bà Ngẩm nữa, cũng cùng nhau vào hội nó nói Chức là coi chàng 2 bố con nhận nhau hôm ấy. Ông Hiền ông xúc động mà ông mừng coi như là kinh khủng ấy. Thực ra là ông chồng tôi ông cũng nghĩ là con gái thì sau này đi lấy chồng hết đấy, là không có ai ở nối nghiệp gia đình, nối nghiệp công ty của ông ấy. Nên là ông nghĩ là sẽ phải có con trai, nhưng anh ạ, thực ra thì chờ cho con nào thì biết là quý con đấy thôi. Có con là vui mừng rồi chứ không nên phân biệt là gái hay trai gì cả. Nên là ông xã nhà tôi thì ông có cái tính là như là các cụ ngày xưa cổ hủ đấy, là cứ thích con trai, trọng nam khinh nữ ấy. Nhưng mà tôi thấy con trai con gái nó không có gì quan trọng cả anh ạ. Con trai hay gái nó tốt là đều đứa nào cũng tốt thôi. Đứa nào cũng đối xử với bố mẹ tốt thì tất cả đều như thế, chứ không riêng là con trai hay là con gái gì cả. Thì ông chồng tôi vẫn có cái suy nghĩ cổ hủ như thế. Thế nhưng mà ông ấy có công ty lớn thì bây giờ mà giao con gái, nếu mà con gái nó lấy chồng nó lại theo chồng thì công ty thì lại biết giao cho ai được. Nên là ông nghĩ thế cũng phải thôi, nhưng mà con gái nó lấy chồng nó là về tiếp quản công ty nó không có sao đâu, đúng không Đấy, chị? thì bây giờ cháu lớn nó cũng đang cai quản, đang làm cũng rất là tốt đấy anh ạ. Đấy. Nên là tôi nghĩ là cũng không nhất thiết là phải gái hay trai gì cả. Qua thôi máu mủ của ông thì ông nhận lại là cũng đúng thôi, chứ không có gì là sai. Nói chung là tất cả thời bây giờ là cứ con trai con gái đều như nhau hết cả. Nên trước cái về này mà đây là con. Cháu nhá. Con thay quần áo không ra hay là ra nói chuyện với cô luôn này? Ủa đi. Vâng ạ. Cô phụ nữ có việc gì không? Xuống có cái việc hôm qua về nghe chồng tôi nói chuyện ấy.
chuyện mà tôi bảo ấy thì đúng là cháu có nhận bố rồi, nhưng mà việc này thì có làm sao không ạ? Thì cái việc mà cháu với cả chồng cô ấy nhận nhau ấy thì cô cũng nghĩ là trước sau thì sẽ có lúc là sẽ nhận nhau thôi, thì cái đấy thì cô cũng không tham gia và cô cũng không ngăn cản gì cả. Nhưng mà về cái chuyện mà kinh tế ấy, cháu ạ, thì bây giờ đấy cháu cũng biết rồi, khi cháu nhận bố thì cháu cũng biết là sức khỏe của ông ấy càng ngày càng già, càng ngày đi xuống, mà công việc làm ăn thì nó không thuận lợi như ngày xưa được nữa. Và bây giờ gia đình cô còn là 2 đứa em nữa, một đứa còn đang đi học 6-7 năm nữa thì mới ra trường cơ. Thì cái điều kiện kinh tế của cô cũng dồn hết cho em rồi, thì cô cũng muốn nói chuyện dứt khoát với cháu một lần nữa là với cái việc mà cháu nhận bố ấy, thì cô không tham gia thì cô cũng đồng ý thôi, nhưng mà về cái kinh tế thì cô cũng muốn là nó dứt khoát. Thì cháu thì cũng là một người công an, có công ăn việc làm ấy, thì cô cũng nghĩ rằng là cháu cũng không tơ hào gì đến cái gia đình Tiền Long nhà cô đâu. Thế nhưng mà cô cũng muốn nói với cháu một lần để cho nó dứt khoát như vậy. Thì ý của cô là như thế thôi. Cái việc này ấy, thì cô cứ yên tâm đi. Lời nói của cháu từ xưa đến nay ấy, lúc nào thì cháu cũng giữ nguyên như thế. Hơn nữa cái việc cháu nhận lại bố ấy, thì cháu cũng chỉ mong muốn là để cho cả hai bên là yên tâm với nhau thôi. Chứ còn cái chuyện tài sản thì trước đây cháu có nói rồi đấy, cháu sẽ không lấy một đồng một cắc nào của gia đình mình cả. Còn cái vấn đề tài sản của mình sử dụng như nào thì sử dụng, cháu sẽ không động vào cái số tiền đấy của bố đâu. Đấy thì cô cũng nghĩ là cháu là một người công an, một người làm công việc nhà nước thì cháu cũng nắm rõ như vậy, nên là cô cũng chỉ muốn là nói để cho cháu biết là cái nguyện vọng của cô là như vậy. Còn cái việc mà cháu với ông Hiền nhận lại nhau thì cô cũng không ngăn cản gì nữa. Thì cháu biết, nếu còn nếu cháu nói như vậy thì cô cũng yên tâm rồi. Cháu cũng tin là cháu là một người cảnh sát nhân dân, cháu nói được như vậy thì cháu cũng làm được như vậy. Cái này thì cô cứ yên tâm đi, cháu nói được là cháu làm được. Thế thì anh ạ, thì tôi cũng muốn là nói cái chuyện này cho nó dứt khoát với cháu. Thì hôm nay cũng có anh ở đây đấy, thì anh cũng chứng kiến câu chuyện như vậy rồi. Thì tôi cũng chỉ có ý như vậy thôi, chứ còn tôi cũng không muốn biết cái gì hơn. Cái chuyện là ông xã nhà tôi ông nhận lại con ấy, thì tôi cũng nói để anh biết như vậy. Còn cái chuyện là tài sản gia đình của tôi ấy, thì tôi cũng muốn là nói dứt khoát ba mặt một lời để sau này mình khỏi phải mắc với nhau ấy anh ạ. Thì trước nó cũng nói như vậy, tôi cũng thấy thì thông cảm cho ông ấy mà cho chức được, thì cũng là chuyện là bây giờ là có thành lòng người một nhà thì tôi thì trước nó có cái gì thì nó nói như vậy rồi thì tôi chỉ cũng yên tâm. Nhưng mà về thì chị cũng biết là ông có con như thế mà chị bỏ qua và thông cảm và tha thứ cho bố con nó được gặp nhau như vậy là tôi cũng thấy rất mừng. Mà cô cũng nghe là hai đứa chuẩn bị đang chuẩn bị tới là làm đám cưới đúng không? Thì hôm vừa rồi ấy, mẹ cũng bảo là đi xem ngày thì chắc là cũng chuẩn bị tới tới là chắc là tổ chức đám cưới cô ạ. Tôi thì cũng sống với nhau lâu rồi, thì tôi cũng làm cái đám cưới thì to thì nhỏ, anh em họ hàng biết đến cho mình cũng đã đăng ký rồi, nhưng mà để cho nó ổn định ấy, công việc làm ăn thì tôi cũng biết như thế. Thì đến hôm nay mà có tổ chức đám cưới như nào thì cũng báo tin cho cô, để tôi cũng muốn là muốn góp thêm một tí với vợ chồng chị cháu. Rồi đấy thì hôm này thì tôi ông Hiền thì cũng đã nói chuyện với cô rồi, thì hôm nay tôi lên đúng rồi thì tôi cũng mời ông bà xuống đưa gia đình chơi. Có lời mời của anh thì tôi cũng bố trí sức công việc thì tôi cũng xuống chung vui với các cháu. Mà cháu cũng đã chuẩn bị đủ hết chưa, còn thiếu gì nhiều không? Cái này thời gian này ấy, thì cũng chưa có thời gian lắm. Cái việc chuẩn bị thì cũng giao hết cho mẹ thôi. Hơn nữa đây thì chắc có bố lo rồi. Công việc của cháu thì hơi bận một chút, nên là chắc là cũng phải sát ngày cưới thì sẽ xin cơ quan mình để mà tiến hành tổ chức thôi. Thế thì yên tâm rồi, bên này có mẹ cháu thì là lo rồi, bên hàng có bố rồi thì tôi cũng yên tâm là đến rồi đấy này. Mặt ở đâu cứ phải là đi rồi. Thời buổi bây giờ ấy, cưới xin nó cũng mình càng làm đơn giản thì nó càng gọn lẹ mà. Thế là nhiều
con về con. Đi chợ về à? Thay quần áo ra ngồi uống nước con này. Hôm nay được về sớm bố. Mai bố về bố cũng về được lúc rồi. Đi bán. Đi lấy nước này. Cô đi đâu chưa? Bán hết hàng rồi à? Cô xuống chơi à bố? Cô cũng xuống có tí việc, cô cũng nói chuyện một chút rồi ấy. Biết là hai cháu cũng chuẩn bị tổ chức đám cưới nữa. Cô cũng rất là vui, chúc mừng cho hai vợ chồng cháu nhé. Mà đến ngày thì cũng mới gặp cho cô để cô mới xuống chung vui cùng với gia đình của cháu. Thì chuyện hết thì cũng xin phép cho anh ấy xin phép hai cháu là cô cũng Còn mấy khi xuống đến đây thì ở lại ăn cơm đã với gia đình. để khi khác nhé. Thế cô về rồi à? Vâng vâng. Chào anh nhé. Cháu Thế nhé. cô về nhé. Vâng. Còn thế chị về nhá. Vâng vâng. Chào anh nhé. Bố với anh cô Tuyết xuống đây có việc gì không? Cô muốn hỏi là về cái hôm hai bố con nhận nhau ấy đã nhận thật chưa? Thì thế thôi, cô chỉ hỏi biết cái chuyện đấy xong hỏi về chuyện cưới xin của hai đứa. Cái lạ nhỉ? Thì nhận nhau cũng khá lâu rồi mà sao cứ nhận lại cái nói với cô ấy. Còn ở ít thân xuống đây hỏi nữa. Thì cô muốn sang xuống thăm khám tình hình, chắc cũng muốn bỏ qua vào thông cảm chứ. Mà nhìn cô rất là hiền hậu, sao bảo là nọ lại hành hung gia đình nhà mình là chắc cũng lên cơn ghen rồi về chuyện cũ của ông ấy thôi. Bây giờ mới thế thôi bố ạ. Lúc trước thì cứ gặp vợ chồng con là cô ấy lại bắt đầu quát tháo rồi là nói này nói kia ấy. Chắc là đợt này chú Hiền cũng nói chuyện cũng nói cũng nhiều rồi đấy, nên là cô ấy suy nghĩ lại đấy bố ạ. Ông Hiền thì ông chắc cũng đánh vào tâm lý chuẩn đáng thông cảm cho. Anh cứ đi thay quần áo thì con đi nấu cơm, con đi đổ xong đi